ơi. Dạ. Tin công chúa ta đi chơi một chuyến xuống Thủy Tề gặp mặt Long Dương. Được đó. Em cũng liều du hí bốn phương, rủi bỏ mạng ấy là tìm đường theo tiên tổ. Nào, mời hai vị theo tôi. Dạ. Tài nghệ truyền trao ai vô văn truyền, mong cho ngày sau lo tròn non nước bình yên. Triều đình đang biến huy thương sầu, vì cao ly giấy binh xâm loạn. Thái trao dồi đua tài, cho khi giúp an cư đồ. Bao ngày qua nghĩa tình đầy, lòng với lòng ơn sâu nào phai. Nhờ có ai xóa tình trao dân tài, ô nhường liền vắng gió đêm ngày, luôn nhớ người ân muôn đời. Em tâm mong đủ tài rồi, chờ khi về Kim Trào mong rước gia vua. Cho nhà Triều gia huy hoàng, phụ mẫu vì con yến dinh gia đàn. Ta lần xem đúng ngày rồi, cần an lòng thu xếp về ngay. Cớ trời không nên sai lời, kịp lúc về mau cứ an minh trào. Nhìn thủy cung buông dương sâu, đành cánh xa tình thương. Tình nghĩa bao ngày qua rồi, nay ly đâu lìa nhau sao đành. Ân tình mà hăng nghĩa tràn đầy, về dương trần tuôn xa lê rơi. Nghe ngà hồ không nói nên lời, làm sao dời chân cánh chia thăm tình. Người ơi hãy có tương phùng, phải chịu biệt ly sớm giao ngộ. Cố trí thì hãy gạt sầu bi chia đôi ngà. Chuyện tan họp tan kiếp, người sẽ trả trao não thê lương cho già thêm buồn. Hai em cần trở lại quê hương như nước cha về nguồn. Ông nghĩa đã đền sống ta cầu mong an hào, nhớ gìn giữ đức tài cho trọn đạo tam căn. Gọi thần thủy sang hà trong giang sang, đôi kiếm báo tặng ban xã tắc nàng cầm lấy. Dạ. Là bửu bối tiêu phan bảo an ai phần nấy, đối diện tạ từ nhau lòng già thấy thương nhiều. Sum họp với gia đình mà bi thảm cô liêu, tương ngộ chẳng bao nhiêu mà như gần gan tân. Thầm dòng tưởng cố nhân cả tấm lòng chân thật, lại trời Phật thương tình ta tái ngộ trùng quan. Giờ ta từ ra đi, tê tái lòng không cầm nước mắt. Tiếng đưa nhau tâm thành nước ngao, rồi làm sao ta sống bên nhau. Thông vào nơi thủy cung, kẻ dương gian không qua chung nghĩa. Thôi phải cam chia cắt rồi, nhớ thương ai mong chờ đêm mơ. Tạm biệt chị. Em xin tạm biệt chị. Tạm biệt hai em. Hẹn ngày gặp lại.